Bạn vừa bước ra khỏi cửa tòa án, hàng chục chiếc điện thoại và máy quay chĩa thẳng vào mặt. Phía sau lưng bạn là tiếng gào khóc của gia đình nạn nhân, cùng những ánh mắt căm phẫn dồn hết về phía bạn. Bạn vừa khiến một người bị cáo buộc giết người không phải chịu mức án cao nhất, chỉ vì phát hiện ra sai sót trong quy trình thu thập chứng cứ. Tối đó, bạn đứng trước gương, nhìn chính mình trong im lặng. Bạn biết rõ câu chuyện phía sau không đơn giản như những gì diễn ra tại phiên tòa. Nhưng điều bạn làm hôm nay là đúng luật. Vậy hành trình từ một cậu sinh viên đầy lý tưởng đến khi trở thành con người lạnh lùng như hiện tại đã diễn ra như thế nào? Hãy cùng nhìn lại toàn bộ con đường đó của bạn. Level 1. Sinh viên luật. Hiện tại bạn 18 tuổi, thi điểm cao nên đỗ vào Đại học Luật Hà Nội. Lúc mới vào trường, cảm giác thật tự hào siêu cấp VIP Pro. Bạn tưởng tượng mình sẽ sớm đứng giữa phiên tòa tranh luận dõng dạc để bảo vệ lẽ phải như trong phim. Nhưng hàng ngày, bạn phải nhồi nhét vào đầu hàng nghìn trang giáo trình dày cộp, từ môn lý luận nhà nước đến các bộ luật chuyên ngành khô khan. Thay vì ngủ đủ giấc, bạn dành hàng giờ đồng hồ chỉ để soi xét từng câu chữ trong các điều khoản. Vì trong ngành luật, chỉ cần nhầm một chữ và thành chữ hoặc, số phận của một con người có thể thay đổi hoàn toàn. Bạn còn tranh thủ lên mạng tranh luận hay là chém gió với đám con nít để gia tăng skill cãi mồm. Có một lần đi trên đường, bạn chứng kiến một gã đi xe sang va chạm với một bác chở hàng rong. Dù gã kia đi sai, nhưng lại cậy thế hung hăng hét lớn: "Mày biết bố mày là ai không thằng già?" Hắn còn định dùng sự quen biết để ép bác già phải đền bù một số tiền lớn. Thấy bác hàng rong lóng ngóng bất lực giữa đám đông, bạn đã không ngần ngại nhảy vào combat mồm: "Anh bớt dùng cái giọng dọa dẫm đó đi. Hãy nhìn kỹ vệt bánh xe của anh trên mặt đường. Theo quy tắc giao thông đường bộ, anh đang thực hiện hành vi chuyển hướng không có tín hiệu báo trước và đè vạch kẻ đường liền tại đoạn đường cấm vượt. Căn cứ theo Nghị định 100, mức phạt cho hành vi này không hề nhỏ, chưa kể đến việc anh đang cản trở giao thông." Còn về góc độ dân sự, anh hãy nhớ kỹ điều 584 Bộ Luật Dân sự 2015 quy định rất rõ về trách nhiệm bồi thường thiệt hại ngoài hợp đồng. Trong tình huống này, anh chính là người có dấu hiệu vi phạm luật giao thông khi không đảm bảo khoảng cách an toàn và vi phạm quy tắc ưu tiên. Bác ấy đang di chuyển đúng phần đường dành cho xe thô sơ với tốc độ chậm. Chính sự bất cẩn của anh đã gây ra va chạm, làm hư hỏng phương tiện và hàng hóa của bác. Nếu anh muốn mời công an đến để giải quyết theo đúng quan hệ mà anh vừa khoe, thì tôi sẵn sàng đứng ra làm nhân chứng. Thậm chí, tôi sẽ hỗ trợ bác ấy soạn thảo đơn khởi kiện, đòi bồi thường cả về thiệt hại tài sản lẫn tổn thất tinh thần. Lúc đó, không chỉ anh phải tự bỏ tiền túi ra sửa cái xe sang này, mà còn phải đền cho bác ấy từng cái gánh hàng, từng ngày công lao động bị mất đi. Anh thấy phương án nào kinh tế và thượng tôn pháp luật hơn cho anh? Những câu nói đanh thép, dẫn chứng điều luật vanh vách của bạn khiến gã kia cứng họng, mặc điến sắc rồi lầm lũi lên xe bỏ đi. Bác hàng rong nhìn bạn với ánh mắt đầy biết ơn, còn bạn thì cảm thấy lồng ngực mình căng tràn một niềm tự hào khó tả. Sau những ngày tháng mệt nhọc, bạn cầm tấm bằng cử nhân luật loại ưu và chỉ tay lên trời hét: "Mấy đứa khốn nạn độc ác, vi phạm pháp luật, từ giờ coi chừng tao!" Nhưng để có thêm kinh nghiệm thực tế, bạn đã xin làm luật sư tập sự ở một công ty luật. Nhiệm vụ hàng ngày là chuyên đi sao chụp hồ sơ vụ án tại tòa, viết bản thảo kiến nghị và làm các công việc không tên tại văn phòng. Level 2. Nhân viên pháp lý. Hiện tại bạn 22 tuổi, bạn được lên làm nhân viên chính thức. Bạn đã sẵn sàng để mặc những bộ suit phẳng phiu và ra tòa tranh luận. Nhưng thay vì ra tòa, bạn được giao cho một chiếc bản gỗ cũ kỹ nằm cạnh máy photo và một xấp hồ sơ dày bằng 2 găng tay. Công việc hàng ngày là đọc văn bản đến mở mắt. Có một sự thật ít ai nói, phần lớn nghề luật không nằm ở phòng xử án, mà nằm ở đống giấy tờ này. Bạn phải ra từng câu, từng dấu chấm trong hợp đồng dài hàng trăm trang, vì chỉ một lỗi nhỏ cũng có thể khiến khách hàng thiệt hại rất lớn. Sáng chạy đi công chứng, chiều vùi đầu đọc nghị định, thông tư mới để tìm xem có điểm nào có lợi cho thân chủ. Làm riết, mùi giấy và mực in bám luôn vào người. Còn mấy giấc mơ luật sư ngầu ngày xưa thì bắt đầu nhạt dần. Có những khách hàng đến với vẻ ngoài rất đáng thương, kể chuyện mình bị oan, bị lừa. Nhưng khi bạn đào sâu vào hồ sơ, sự thật lại không như họ nói. Có người cố tình giấu thông tin, có người bẻ cong câu chuyện để biến mình thành nạn nhân. Bạn bắt đầu tự hỏi, mình đang bảo vệ sự thật hay đang giúp người khác hợp thức hóa câu chuyện của họ? Sự giằng co đó ngày càng rõ, nhưng đổi lại, bạn bắt đầu rèn được thứ quan trọng nhất: sự tỉ mỉ gần như cực đoan và khả năng nhìn ra vấn đề từ những chi tiết rất nhỏ. Sau 2 năm mài đít với hồ sơ, bạn không còn là đứa sinh viên mơ mộng nữa. Bạn đủ cứng để không bị cuốn theo cảm xúc và đủ tỉnh để biết thứ gì mới thực sự quan trọng trong một vụ việc.
Và đó cũng là lúc bạn được cử đi học đào tạo luật sư, chuẩn bị bước vào giai đoạn khắc nghiệt hơn của nghề. Level 3. Học viên đào tạo luật sư. Học viện tư pháp, nơi biến một cử nhân luật đầy lý thuyết thành người có thể cầm thẻ hành nghề. Nhưng đừng nghĩ đi học là nhẹ nhàng, đây mới là giai đoạn lọc thật sự của nghề. Bạn và bạn bè liên tục đổi vai, lúc là luật sư, lúc là kiểm sát viên, lúc lại là thẩm phán. Không còn học thuộc điều luật nữa, bạn phải học cách biến những dòng chữ khô khan đó thành lập luận sắc bén. Bạn tập đặt câu hỏi sao cho đối phương tự lộ điểm yếu, tập viết luận cứ mà từng câu đều phải đánh trúng vấn đề. Những buổi thảo luận kéo dài đến tối, tranh luận căng đến mức không ai chịu nhường ai. Và cũng từ đó, bạn nhận ra một điều không dễ chấp nhận. Trong nhiều trường hợp, thứ quyết định không phải là sự thật tuyệt đối, mà là thứ bạn chứng minh được trước hội đồng. Áp lực tăng dần, nhiều người xung quanh bạn bắt đầu bỏ cuộc. Có người chuyển nghề, có người rẽ hướng vì không chịu nổi quãng thời gian vừa học vừa không có thu nhập. Bạn cũng bắt đầu hoài nghi, liệu mình có đủ lì để đi tiếp con đường này không? Cũng trong giai đoạn này, cách bạn nhìn về đạo đức nghề nghiệp bắt đầu thay đổi. Bạn được dạy một nguyên tắc rất rõ: luật sư không bảo vệ hành vi phạm tội, luật sư bảo vệ quyền của thân chủ theo đúng pháp luật. Nghĩa là dù người đó có sai, họ vẫn phải được xét xử công bằng. Bạn học cách gạt cảm xúc cá nhân sang một bên, tập trung vào cái gọi là sự thật pháp lý. Và bạn hiểu rằng, ngay cả người bị xã hội lên án nhất cũng có quyền được bào chữa. Sau tất cả, thứ bạn nhận được không chỉ là kiến thức mà là một sự thay đổi trong tư duy. Bạn trở nên điềm tĩnh hơn, sắc bén hơn và biết giữ im lặng đúng lúc. Vượt qua kỳ thi cuối cùng, bạn cầm trên tay chứng chỉ đào tạo luật sư. Nhưng đó chưa phải đích đến, vì phía trước bạn là 12 tháng tập sự, nơi mọi thứ không còn là giả định nữa. Level 4. Tập sự hành nghề luật sư. Rời học viện tư pháp, bạn bước vào 12 tháng tập sự dưới sự hướng dẫn của một luật sư kỳ cựu. Lần này là hồ sơ thật, con người thật và hậu quả cũng là thật. Công việc của bạn khá đơn giản, theo sư phụ ra tòa, ngồi ghi chép, về nhà đọc hồ sơ. Bạn gần như chỉ là cái bóng, quan sát cách họ đặt câu hỏi, cách họ bẻ lập luận của đối phương và cách họ tìm ra kẽ hở trong những chi tiết mà người khác bỏ qua. Rồi một ngày, sư phụ giao cho bạn nghiên cứu một vụ án dân sự về tranh chấp nhà đất. Thân chủ là một bà cụ nghèo, hiền lành đến mức không biết chữ. Bà bị một gã cho vay nặng lãi lừa ký vào một bản hợp đồng mà bà cứ ngỡ là giấy vay tiền, nhưng thực chất lại là hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất. Khi đọc hồ sơ, trái tim bạn thắt lại vì biết chắc chắn bà cụ là người tốt và đang bị lừa trắng trợn. Bạn hăng hái tìm mọi lý lẽ để minh oan, để trả lại nhà cho bà. Sư phụ nhìn bạn và nói, luật pháp bảo vệ bằng chứng, không bảo vệ nước bắt. Nếu không tìm ra kẽ hở trong đống giấy tờ kia, bà cụ coi như ra đường ở. Bạn không chấp nhận đầu hàng. Đêm nào bạn cũng thức trắng để soi từng mm trong hồ sơ công chứng. Bạn nhận ra một điểm nghi vấn. Bà cụ mù chữ. Vậy tại sao trong biên bản công chứng lại ghi là đương sự đã đọc kỹ và đồng ý? Bạn bắt đầu thực hiện một cuộc điều tra độc lập. Bạn lặn lội về tận vùng quê của bà cụ, tìm gặp những người hàng xóm có mặt hôm đó. Bạn phát hiện ra một chi tiết vàng. Hôm ký giấy, gã cho vay đã đưa bà cụ vào một góc tối, không hề có sự hiện diện của người làm chứng hay công chứng viên đọc lại văn bản cho bà nghe. Chưa dừng lại ở đó, bạn tiếp tục lần theo dòng tiền. Bạn yêu cầu tòa án xác minh tài khoản ngân hàng của gã kia. Kết quả cho thấy, vào ngày ký hợp đồng trị giá 3 tỷ đồng, tài khoản của gã không hề có bất kỳ giao dịch chuyển tiền nào cho bà cụ. Hắn chỉ đưa cho bà 20 triệu tiền mặt, gọi là tiền ứng. Bằng những bằng chứng đó, bạn lập luận sắc bén trước tòa. Căn cứ theo điều 127 Bộ luật dân sự, giao dịch này bị vô hiệu do lừa dối. Bạn chứng minh rằng gã kia đã lợi dụng sự thiếu hiểu biết và hoàn cảnh ngặt nghèo của bà cụ để thực hiện hành vi trục lợi. Khoảnh khắc tòa tuyên hủy hợp đồng, trả lại nhà cho bà cụ, bạn thấy bà ôm chầm lấy mình mà khóc vì hạnh phúc. Bạn nhận ra, để bảo vệ người tốt, bạn phải sắc sảo và quái hơn cả kẻ xấu. Sau 12 tháng, bạn vượt qua kỳ sát hạch. Trên tay là thẻ luật sư thứ bạn từng nghĩ là đích đến. Nhưng đó chỉ là lúc bạn chính thức bước vào cuộc chơi thật sự. Level 5. Luật sư. Sau nhiều năm hành nghề, hiện tại bạn 35 tuổi. Bạn không còn xử lý mấy vụ việc nhỏ lẻ nữa, mà bắt đầu bước vào những vụ án hình sự nặng. Trước mặt bạn lúc này là một hồ sơ dày cộp, bào chữa cho một bị cáo bị truy tố với vai trò chủ mưu trong một vụ án nghiêm trọng. Công việc của bạn bắt đầu trong phòng thăm gặp của trại tạm giam. Qua lớp kính, thân chủ nhìn bạn và nói thẳng: tôi nói thật, tôi đã lệnh cho đàn em xử thằng đó đấy. Giờ thì xem tài cán của mấy ông luật sư đến đâu. Câu nói đó như một cái tát vào lương tâm bạn. Bạn biết rõ hắn là quỷ, nhưng trên cương vị luật sư,
bạn phải bảo vệ quyền con người của gã ác quỷ đó. Bạn quay về văn phòng, đóng cửa và bắt đầu một cuộc phẫu thuật hồ sơ kéo dài ròng rã 20 ngày đêm. Bạn không tìm cách chứng minh hắn vô tội vì bằng chứng ngoại phạm hoàn toàn không có. Thay vào đó, bạn đi tìm một thứ gọi là sự thật pháp lý. Khi lật lại từng trang biên bản khám xét, bạn phát hiện ra một chi tiết vàng mà cả viện kiểm sát cũng bỏ qua. Con dao gây án, bằng chứng của vụ án, được tìm thấy trong tủ quần áo của thân chủ. Tuy nhiên, lệnh khám xét của cảnh sát ngày hôm đó chỉ ghi rõ là khám xét phương tiện vận tải, chứ không hề có lệnh khám xét nhà ở hợp lệ. Theo quy định của Bộ luật tố tụng hình sự, đây là một hành vi vi phạm nghiêm trọng quy trình thu thập chứng cứ. Một bằng chứng dù có thật đến đâu, nhưng nếu được lấy ra từ một hành vi sai luật, nó sẽ trở thành chứng cứ nhiễm bẩn và không có giá trị trước tòa. Bạn đào sâu thêm, một nhân chứng chính thay đổi lời khai qua nhiều lần, nhưng hồ sơ không giải thích rõ lý do. Thời điểm xảy ra vụ việc, giữa các lời khai cũng lệch nhau. Từng chi tiết riêng lẻ thì không có gì lớn, nhưng ghép lại, nó tạo thành một lỗ hổng. Tại phiên tòa sơ thẩm, không khí đặc quánh sự giận dữ của gia đình nạn nhân. Khi bạn đứng dậy, thay vì nói về nhân đạo, bạn tấn công trực diện vào tính hợp pháp của quy trình tố tụng. Bạn lập luận đánh thép: nếu hôm nay chúng ta chấp nhận một bản án dựa trên sự vi phạm pháp luật của cơ quan điều tra, thì chính chúng ta đang bức tử nền tư pháp. Kết quả, con dao bị loại khỏi hồ sơ vụ án. Không đủ chứng cứ trực tiếp kết tội ở mức cao nhất, gã thân chủ của bạn thoát án tử, nhưng hắn vẫn phải trả giá bằng bản án 20 năm tù cho những gì đã gây ra. Bước ra khỏi tòa, bạn đối mặt với một cơn bão thực sự. Người nhà nạn nhân gào khóc, định lao vào xé xác bạn. Báo chí giật tít bạn là kẻ lách luật đê hèn. Bạn bè, người thân bắt đầu gửi những tin nhắn đầy sự thất vọng. Họ không hiểu tại sao bạn lại dùng tài năng để cứu một kẻ đáng chết. Đêm đó, bạn ngồi một mình trong bóng tối, tự hỏi: mình là người hùng giữ gìn quy trình luật pháp, hay chỉ là một gã thợ hàn chuyên vá víu những kẽ hở cho tội ác? Sự cô độc bắt đầu gặm nhấm bạn, nhưng uy tín của bạn trong giới luật sư lại tăng vọt vì khả năng lật ngược thế cờ không tưởng. Vấn đề thực sự nằm ở đây. Nhiều người nhìn vào và nói bạn vô đạo đức khi cứu một kẻ ác, nhưng bạn hiểu rằng đạo đức của một luật sư không phải là thay mặt ông trời để phán xét thiện ác, mà là đảm bảo rằng luật pháp được thực thi một cách song phẳng nhất. Bạn không bảo vệ hành vi giết người của hắn, bạn đang bảo vệ cái quyền được xét xử đúng quy trình của một con người. Bởi vì nếu hôm nay bạn im lặng để cảnh sát dùng một bằng chứng sai luật kết tội một gã trùm, thì ngày mai chính cái tiền lệ đó sẽ được dùng để tước đoạt tự do của bất kỳ ai trong chúng ta, kể cả những người lương thiện nhất. Bạn hãy nhìn sang một vị bác sĩ. Liệu họ có quyền từ chối phẫu thuật cứu sống một kẻ phạm tội đang hấp hối trên giường bệnh chỉ vì gã đó là người xấu không? Câu trả lời là không. Đạo đức của người thầy thuốc là cứu mạng người, không phải là luận tội. Hay như một kiến trúc sư, họ vẫn phải thiết kế những tòa nhà thật vững chãi theo đúng tiêu chuẩn kỹ thuật, dù chủ đầu tư có thể là một gã đại gia bất chính. Trong bất kỳ công việc nào, đạo đức nghề nghiệp đôi khi buộc bạn phải đứng vào một vùng xám đầy tranh cãi. Đó là lúc bạn phải gạt bỏ cảm xúc cá nhân, gạt bỏ những định kiến của đám đông để trung thành với giá trị cốt lõi của nghề nghiệp mình đã chọn. Bạn chấp nhận để người đời chửi rủa, miễn là chiếc cân công lý và cái khung luật pháp mà bạn đang canh giữ không bị lung lay. Hành trình từ một cậu sinh viên đầy mơ mộng đến một luật sư lạnh lùng đã dạy bạn một bài học đắng cay nhưng quý giá. Ánh sáng của sự thật đôi khi không rực rỡ, nó thường mang màu xám của những quy trình khắt khe. Bạn đã thắng trong trò chơi của những con chữ và bằng chứng, và bạn cũng đã thắng trong cuộc chiến giữ lại sự liêm chính với chính nghề nghiệp của mình. Nếu thấy câu chuyện này đáng suy nghĩ, nhớ like và subscribe để không bỏ lỡ những hành trình tiếp theo. Còn bạn, nghĩ sao về lựa chọn của người luật sư này? Comment bên dưới nhé! Bye!